Hi, xin tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của Gia Đình Cam. Như mọi người nhìn thấy ở phần tiêu đề thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau vào bếp để làm món bún sườn xấu nhá. Bún sườn xấu ấy là một món ăn mà mình cảm thấy rất là ngon và rất là hợp với cái thời tiết mùa hè, tại vì vị chua thanh của quả sấu sẽ làm cho chúng ta không bị ngán. Và ngay bây giờ thì chúng ta cùng vào bếp để làm món ăn này nhá. Đây là những cái nguyên liệu cơ bản để mình làm món bún sườn xấu này. Ở đây hôm nay thì mình có sườn non với cả xương ống. Tiếp theo là sấu. Sấu này của nhà mình là sấu đông lạnh. Nhà mình thường sẽ mua sấu vào mùa hè, sau đó thì sẽ trữ đông ở trong tủ lạnh ngăn đá dùng cho cả năm. Và một số những cái loại rau cơ bản thôi, ví dụ như là cà chua này, hành khô với cả hành tây để làm cho ngọt nước và hành lá để chúng ta ăn kèm. Với phần xương ấy thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái phần xương nó hơi bợt màu hơn một chút đúng không? Trước khi mà mình làm thì mình đã ngâm xương, đặc biệt là cái xương ống này trước 1 tiếng đồng hồ ở trong nước để cho nó ra bớt những cái máu mọi người ạ. Làm như vậy thì nó sẽ tránh được cái việc là nó sẽ bị hôi trong trường hợp là các bạn nấu cái nước dùng nó cũng sẽ trong hơn. Xương các bạn cho vào nồi nhá. Sau đó thì sẽ cho nước xâm xấp mặt và chúng ta sẽ mang xương đi trần. Mình sẽ cho thêm vào đây là 1 thìa canh muối. Khi nước sôi lên các bạn trần xương khoảng tầm 2 đến 3 phút rồi chúng ta vớt ra nhé. Mình thấy rằng là có rất là nhiều người thắc mắc ấy là nên trần xương này từ nước nóng hay là nước lạnh. Như mình nhá, là những cái xương nào mà xương lớn, ví dụ như là xương ống này hoặc là những cái xương vai hoặc là những cái xương già để mà chúng ta ninh canh lâu ấy thì các bạn nên trần từ nước lạnh. Tại vì làm như vậy thì trong cái quá trình mà nước nó nóng mà nó sôi lên thì cái xương của các bạn nó cũng sẽ sạch hơn. Còn ngược lại với những cái món như là sườn xào chua ngọt hay là những cái món mà chúng ta chỉ chế biến cái phần sườn non, sườn dẻ mà đã cắt miếng nhỏ ra này thì mọi người có thể trần từ khi mà nước sôi lên và sau đó thì cho sườn vào trần khoảng 1-2 phút là xong. Tại sao mọi người lại thắc mắc như vậy? Tại vì mình thấy rằng là có những người nói là khi mà trần sườn từ khi mà nước lạnh thì nó sẽ ra hết những cái protein, nhưng mà mọi người hiểu không, là thường là một cái sườn ấy hoặc là một cái xương ấy sẽ phải ninh khoảng tầm ít nhất là 1 tiếng rưỡi 2 tiếng, đấy là cái tối thiểu thì nó mới ra được những cái chất. Còn thực ra chúng ta chỉ trần ở đây nó rơi khoảng tầm 5-7 phút thôi ấy. Thì từ khi mà nước nguội nước sôi nó cũng sẽ không ra được những cái protein hay là những cái chất nào đâu, cho nên là mọi người cũng không phải lo đến cái việc nó sẽ bị mất chất ha. Giờ thì mình sẽ đi sơ chế các loại rau củ quả. Ở đây thì cà chua mình sử dụng tổng tất cả là 6 quả thì mình sẽ bổ cau 2 quả, còn 4 quả thì mình sẽ băm nhỏ để mình lấy màu. Các bạn sẽ bắc một cái chảo lên nhé và chúng ta cho một ít dầu ăn vào, sẽ xào cái phần cà chua này. Các bạn cho một chút nước vào, rồi các bạn cứ đun nhỏ lửa và dầm như này để cái cà chua nó được mềm nhuyễn ra ha. Rồi sau khi các bạn trần sơ, các bạn sẽ đổ ra một cái chậu, một cái rổ, chúng ta sẽ rửa sạch lại nhé. Các bạn cứ rửa lại sạch sẽ để cho nó hết những cái cặn bẩn bám ở trên xương nha. Đó, rất là sạch rồi mọi người ạ. Làm các món bún thì mọi người cố gắng là mua cái xương ống để ninh xương. Tại vì cái xương ống này thì nó sẽ béo và cái nước dùng của các bạn lên ấy, nó sẽ đậm đà, nó ngọt hơn. Sau đó thì các bạn sẽ cho lại xương và sườn vào trong nồi và chúng ta bắt đầu ninh nước dùng nha. Cái nồi là các bạn cũng phải chú ý là phải rửa sạch để nó bám hết những cái cặn bẩn mà chúng ta vừa trần. Rồi, thứ rất là sạch sẽ. Các bạn bắc nồi xương lên và chúng ta sẽ cho vào đây là 1 củ hành tây để nước nó được ngọt hơn, thêm mấy củ hành tím ha. Món này thì mọi người không cho gừng vào nhé, tại vì là gừng nó sẽ không hợp với món này. Sau đó thì mọi người sẽ cho vào đây là khoảng 2 thìa bột canh để cho sườn nó được đậm đà. Đây là cà chua và sau khi mà mình đã xào xong, các bạn cứ để ở đây nhá, chúng ta chưa dùng tới đâu, còn lâu. Bên này thì là cái nồi nước dùng này. Khi mà lửa sôi lên thì các bạn sẽ hạ lửa để lửa vừa. Đây mình để ở mức 7 để cho nó sôi lăn tăn này thôi. Nếu mà các bạn để lửa to nó sẽ bùng lên ý, thì lúc đấy cái nước dùng của các bạn nó sẽ không trong được đâu. Mọi người chú ý là trong quá trình mà chúng ta nấu ấy mà nó hơi có bọt thì mọi người cũng hớt bọt dùm mình nhá, chịu khó hớt bọt dùm mình. Phần sườn ấy thì các bạn chỉ cần nấu khoảng tầm 1 tiếng là nó đã mềm rồi. Sau đó thì mình sẽ vớt sườn ra và tiếp tục ninh xương đến khi mà đạt được cái độ ngọt, đạt được cái thời gian mà mình mong muốn nhé. Thường thì mình sẽ ninh khoảng tầm 2 tiếng. Với phần mọc thì bây giờ chúng ta sẽ đi sơ chế mộc nhĩ. Mộc nhĩ thì mình đã ngâm nở rồi. Các bạn sẽ băm nhỏ mộc nhĩ ra nhé. Vì giò sống thường đã mặn rồi cho nên là mình sẽ nêm vào đây 1 thìa cà phê hạt nêm. Và món mọc này thì phải
Siêu nhiều tiêu mọi người ạ. Mình sẽ cho vào đây là khoảng tầm 2 thìa cà phê tiêu. Sau đó thì mọi người sẽ trộn đều lên nhé. Ở đây thì mình sử dụng tỷ lệ giò sống với cả thịt nạc là 1:1. Nếu mà bạn nào mà muốn ăn cái viên mọc nó giòn hơn thì các bạn tăng tỷ lệ giò sống lên. Còn bạn nào muốn ăn viên mọc mà nó mềm và nó bở hơn thì tăng lượng thịt nạc lên nhé. Ở đây thì mình dùng hai cái này là tỷ lệ 1:1. Sau đó thì các bạn sẽ dùng màng bọc thực phẩm để bọc lại và chúng ta sẽ cho nghỉ ở trong tủ lạnh để khi nào mà nước dùng gần được thì chúng ta mới vào mọc ha. Mình muốn nói một chút về quả sấu. Đây là cái hộp sấu ở nhà mình. Đó. Hộp sấu này thì thường vào mùa hè này, hoặc là thật ra là đôi khi bây giờ trong này cũng không cần phải mùa hè đâu. Trong Sài Gòn ấy thì có những cái cửa tiệm người ta bán đồ miền Bắc mọi người, thì lúc nào người ta cũng sẽ có cái sấu chữ đông như thế này. Đó, và mỗi lần ăn thì mình lấy ra vài quả để mà rửa và sau đó thì để nấu canh, nấu với cả canh rau muống này, nấu với cả canh thịt, nấu vịt om sấu, làm được rất là nhiều loại. Sấu nó là một cái loại quả rất là đặc trưng và nó là một loại quả rất Hà Nội luôn đấy mọi người. Sấu thì có thể vừa làm được nước sấu này, vừa có thể làm được ô mai sấu này, vừa có thể nấu ăn những cái món mặn như thế này. Và quả sấu này còn dùng để kiểu ngâm mắm đường, là ăn như kiểu dưa góp nữa mọi người. Rất là nhiều, mình nói mà mình tứa luôn nước bọt mọi người, vì nó rất là chua. Và mình rất là thích cái độ chua của cái quả sấu này khi mà nấu canh. Nếu mà nấu canh với cả me chín ý, thì nó đôi khi nó sẽ hơi ngọt ngọt và nó có vị hơi lợ lợ. Nấu với cả dứa thì nó cũng giống là như vậy, hoặc là nấu với cả giấm bỗng thì nó có một cái vị chua giấm rất là đặc trưng. Còn ngược lại khi mà nấu ăn và nấu những cái loại canh mà làm chua từ quả sấu này thì cái canh nó chua rất là thanh. Cái quả sấu này nếu mà các bạn ở ngoài Hà Nội thì vào mùa hè thì mọi người có thể dễ bắt gặp mọi người bán sấu ở những con phố như là Phan Đình Phùng này, hoặc là phố Trần Phú. Mình nhớ ngày xưa khi mà mình học cấp 3 ở trường Phan Đình Phùng ấy, và mùa hè thì mọi người trèo lên cây sấu và mọi người chảy sấu rất là nhiều, sau đó thì bán trực tiếp ở bên dưới cái cây sấu đấy ở trên vỉa hè trên đường Phan Đình Phùng luôn. Cái sấu chín này ăn thì cũng rất là ngon, cho nên là mình hy vọng rằng là nếu mà bạn nào mà có dịp tới Hà Nội thì đừng bỏ qua món sấu dầm, ô mai sấu, vịt om sấu, hoặc là tất cả những cái món nước sấu mùa hè tuyệt vời luôn. Cho nên là các bạn nhớ là đừng bỏ qua những cái món sấu khi mà tới Hà Nội nhá. Cái sấu đông lạnh này thì nó chỉ làm được những cái món ví dụ như là chúng ta nấu canh thứ như này thôi, tại vì khi mà giã đông ra quả sấu nó sẽ rất là mềm mọi người ạ. Cho nên là nếu mà mọi người dùng sấu này để mà làm ô mai hay là để ngâm nước sấu ấy, thì nó sẽ không còn ngon nữa, tại vì nó bị mềm rồi, nó mất đi cái độ giòn rồi. Có một điều chú ý nữa là khi mà quả sấu này mọi người nhìn nó đã được cạo vỏ rồi. Đó, mọi người nấu canh ấy thì mọi người phải cạo cái lớp vỏ của nó ở bên ngoài đi. Tại vì nếu mà mọi người vẫn để vỏ, mọi người nấu canh, thứ nhất là ăn nó sẽ có vị chát, cái thứ hai là cái canh của mọi người nó sẽ bị chuyển thành cái màu đen thâm ấy, không đẹp đâu. Cho nên là mọi người nhớ là phải cạo cái vỏ này, rồi chúng ta cấp đông và sử dụng cho cả năm ha. Nước dùng của mình sau khi mà đã ninh được hơn 1 tiếng, bây giờ sườn thì cũng đã mềm rồi. Mình sẽ vớt sườn ra trước mọi người nhá. Mềm nhưng mà nó không bị nát vữa ra đâu. Mình sẽ ngâm ngay vào một bát nước lạnh để cho sườn nó được săn lại. Cái sườn này thì nó nhỏ ấy, cho nên là nó sẽ nổi lên trên, mình sẽ dễ vớt hơn. Còn cái xương ống thì nó to và nó đang chìm ở xuống dưới. Sau khi vớt sườn ra thì các bạn sẽ thấy nước nó vơi đi bớt ấy, thì mình sẽ chế thêm vào đây là khoảng tầm 2 bát ô tô nước sôi. Mọi người phải cho nước sôi nhé, nếu mọi người cho nước nguội ấy, thì cái nước của các bạn nó sẽ bị đục. Mọi người nhớ phải cho nước sôi nha. Cái món này ấy, mọi người là không thể nào thiếu được ngò gai nha. Đây, mình sẽ cắt nhỏ ra. Cả rau mùi ta nữa. Mọi người nhìn thấy đĩa hành rau sạch sẽ và gọn gàng không? Đó, mẹ heo ấy thì không thích ăn rau mùi lắm, cho nên là mình để riêng cái rau mùi này ra. Còn cái phần ngò gai vào hành như thế này thì mình sẽ để một đĩa cho vào bún. Xương xong 2 tiếng rưỡi ninh thì bây giờ thì mình sẽ đi hoàn thiện nồi canh nhá. Đầu tiên mình cho một cái rây này. Các bạn sẽ đổ hết cái phần cà chua mà các bạn đã xào lúc đầu vào. Cái này thì để làm màu thôi, làm màu cho canh được màu hấp dẫn hơn, cho nên là các bạn lọc qua một cái rây như thế này để chúng ta bỏ cái xác cái bã nó đi. Lọc hết cái bã cà chua này đi cho mình nhá. Để lấy cái màu đỏ của cái nước cà chua thôi. Tiếp theo là mình sẽ cho sấu. Nhưng mà tại vì là mình không muốn cái sấu nó sẽ đọng cái xác ở trong nồi canh ấy, cho nên là mình sẽ đun cái sấu qua cái rây như thế này. Khi nào mà sấu mềm thì mình sẽ dầm. Sấu này thì thường là các bạn sẽ phải nấu trong khoảng tầm từ 5 đến 7 phút thì nó mới mềm. Cái sấu đông lạnh này thì nấu nó nhanh mềm hơn. Đó. Để đây rồi mình sẽ dầm trực tiếp ở trên cái rây này để nó không bị vào cái bã, nó không bị vào trong nồi canh, để đảm bảo cái nồi canh nó rất là trong và sạch. Mình sẽ nêm nếm thêm vào đây là 2 thìa hạt nêm này, 1 thìa cà phê bột canh, một xíu nước mắm. Rồi,
Sau ai mà ăn đậm hơn thì sẽ tự gia giảm ở bên ngoài. Mọi người có nhớ cái cà chua mà lúc đầu mình bổ không? Bây giờ thì mình sẽ cho vào nhé. Cà chua này thì mình sẽ nấu để lấy miếng bày ra bát bún. Và vẫn với cái cách làm như lúc nãy là mình sẽ lại dùng cái rây. Và sau đó thì mình cho mọc vào. Mình làm như thế này ấy, để những cái mộc nhĩ ở trong mọc ấy mọi người, nó không bị ra cái nồi canh. Thì nó cũng sẽ không bị xấu và nó không bị lợn cợn. Tất cả những cái gì nếu mà mọc cái mộc nhĩ mà nó bị bung ra thì sẽ đọng lại ở cái rây này. Mọc xong rồi bây giờ thì mình sẽ bày biện một bát bún nhá. Lưng như này bún. Sau đấy thì mình sẽ thêm vào đây là mọc này. Ôi sườn ngon quá. Phần sườn sụn với cả sườn non. Mình làm nhà ăn mà, cho nên là mình cứ làm nhiều thịt một tí. Tiếp theo là hành lá này, ngò gai, một vài những cái cọng hành trẻ cho lên trên bát bún. Mình sẽ vớt vào đây khoảng tầm 2 miếng cà chua cho đẹp. Sau đấy thì mình sẽ chan thì mình sẽ chan lên trên cái hành củ để cho cái hành củ này nó được chín. Xong rồi chan vòng quanh bát để cho các cái nguyên liệu này nó không bị trôi đi mọi người. Thêm một ít nước mỡ nhé, một ít nước béo lên cho bát bún nó hấp dẫn hơn. Như vậy là mình đã xong bát bún sườn xấu chua rồi đấy. Xin mời. Xin mời mọi người. Độ chua thì ok à? Chua của quả sấu thì nó rất là thanh. Nó thanh lắm mọi người ạ. Và mọi người cứ gia giảm những cái gia vị mặn làm sao cho nó vừa với cái độ chua là được. Có thích cái mọc này. Mọc rất là thơm mùi tiêu. Mà khi mà các bạn cho cái tỷ lệ giò sống với cả thịt 1:1 ấy thì nó sẽ không bị gọi là bị khô đâu. Sườn này thì bọn mình thường là khi ăn bún sườn chua này bọn mình sẽ thích chấm với cả xì dầu. Nó rất là hợp luôn ấy. Sườn mềm á. Mềm nhỉ? Mềm. Cái xương ống ninh ấy mọi người. Còn rất là nhiều thịt. Mùa hè sắp tới rồi và mùa sấu thì cũng gần tới luôn. Tại vì là sấu thì sẽ có vào mùa hè mà mọi người hãy làm thật nhiều món ngon với quả sấu Hà Nội nhé. Nếu bạn thích video này thì like, subscribe, click vào cái chuông và tiếp tục ủng hộ cho gia đình Cam Cam nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Bye bye.